Câu chuyện cảm động này Đức Phật Niết Bàn. Này Ananda, chư tỳ khưu còn mong gì ở Như Lai nữa? Sau khi đắc quả vô thượng chánh đẳng chánh giác dưới cội Bồ Đề, Đức Phật Thích Ca đến vườn Lộc Giả thuyết pháp lần đầu tiên gọi là chuyển pháp luân, độ năm thầy Kiều Trần Như đắc được tứ ế. Lần lần về sau hàng tứ chúng và chư thiên tu theo giáo pháp của Ngài, được thành đạo quả vô số kể. Trải qua 44 năm dài đằng đẵng, Đức Phật hết sức tận tụy trong sự hoằng pháp độ sanh. Có lắm lần bị nhục mạ, chửi mắng thậm tệ. Nhưng vị chánh đẳng chánh giác chẳng hề nản chí mỏi lòng. Đến năm thứ 45, một lúc nọ Đức Thế Tôn ngự tại rừng xoài là rừng Ambalivan của người kỵ nữ tên Ambali đã dâng cúng cho Tăng Bảo. Rời khỏi rừng ấy, Đức Thế Tôn cùng đi với nhiều vị tỳ khưu đến làng Veluvam, thuộc về địa phận xứ Vetsai. Vì cận ngày nhập hạ, Đức Thế Tôn định cư ngụ tại làng ấy 3 tháng hạ niên. Ngài cho vời chư vị tỳ khưu đến dạy rằng: này chư tỳ khưu, các thầy được phép đi nhập hạ trong xứ Vetsai theo các bạn quen của các thầy. Còn phần Như Lai định nhập hạ tại làng Veluvam này. Các vị tỳ khưu bèn chia nhau đi nhập hạ theo ý muốn của mình. Thình lình giữa hạ, Đức Thế Tôn thọ bệnh rất nặng. Trong cơn đau Ngài nghĩ rằng lúc này chưa phải lúc nhập Niết Bàn, nên Ngài dùng pháp ghi nhớ và biết mình diệt trừ lần lần căn bệnh, trở lại bình phục như xưa. Một ngày nọ Đức Thế Tôn ngự trên bảo tọa, dưới bóng mát, ông Ananda vào hầu bạch rằng: đệ tử được thấy Đức Thế Tôn khỏe mạnh lại, và các sự nhẫn nại của Đức Thế Tôn đệ tử cũng đã thấy rồi. Nhưng vì quá lo cho căn bệnh của Đức Thế Tôn mà thân thể của đệ tử bải hoại, tinh thần rối loạn, không còn phân biệt được hướng nào, cho nên các pháp cũng không có trong tâm. Nhưng đệ tử vẫn chắc ý rằng Đức Thế Tôn còn nhiều pháp màu để giảng dạy và tế độ tăng chúng, chắc Ngài chưa vội nhập Niết Bàn đâu. Sự vững lòng chắc ý của đệ tử như thế ấy. Này Ananda, chư tỳ khưu còn mong gì ở Như Lai nữa? Các pháp Như Lai đã thuyết rồi, luôn cả bề trong, bề ngoài. Nắm tay của thầy là sự bí ẩn trong các pháp Như Lai cũng chẳng có, nghĩa là Đức Thế Tôn chẳng hề giấu giếm điều gì bí ẩn như vật người nắm trong tay. Như Lai là thầy của chư thiên và nhân loại, tâm rất trong sạch, giải thoát khỏi tham ái và tà kiến. Như Lai chẳng dạy pháp nào riêng cho một đệ tử mà không đem ra giảng giải lại cho hàng thinh văn, hoặc cho một vị thinh văn nào mà không cho các đệ tử khác biết. Này Ananda, kẻ nào có lòng mong mỏi muốn cai quản chư tăng nhận làm nơi nương dựa, hoặc trước chư tăng thốt những lời yêu mến, nhớ tiếc, những điều ấy Như Lai không từng có. Này Ananda, hiện giờ Như Lai đã già lắm rồi, tuổi của Như Lai sẽ được 80 tuổi vào năm mới này. Thân của Như Lai chẳng khác cái xe bò hư chấp bằng tre. Này Ananda, lúc nào Như Lai nhập định, Ketoma, tâm không vọng động, bởi không để ý đến đề mục, vì đã diệt được thọ, nên khi nhập định, tâm của Như Lai được an vui khoái lạc. Ananda này, do nhờ diệt thọ tưởng định mà thân của Như Lai được an vui. Các người chỉ có thân là vật nương nhờ, cần phải có pháp để làm nơi nương nhờ. Ngoài pháp của Như Lai chẳng có pháp nào khác làm nơi nương nhờ được. Thuyết rồi pháp này, Đức Thế Tôn hội chư tăng lại giảng giải pháp nương nhờ. Pháp nương nhờ ấy là pháp Ikakay Magga, là con đường đi một mình, chính là pháp tứ niệm xứ. Đức Thế Tôn ngự tại Veluvam, đến ra hạ, đến tháng thứ 3 của mùa Hamanta, mùa lạnh, là tháng Maga. Một buổi sáng nọ, Đức Thế Tôn đắp y mang bát vào thành Vesali trì bình. Trở về thọ thực xong, Ngài bảo Ananda lấy tọa cụ vào tháp bà Valencia nghỉ trưa. Ông Ananda dọn chỗ dưới một cây cổ thọ cho Đức Thế Tôn an nghỉ. Khi an tọa rồi, Ngài kêu Ananda mà phán rằng: người nào đắc được Iphipa là 4 pháp nguyện vọng pháp màu, có thể sống tới một kiếp, hoặc sống lâu hơn một kiếp như ý muốn. Đức Thế Tôn phán 3 lượt như thế, mà lúc ấy tâm của Ananda bị mờ ám, không hiểu Đức Thế Tôn muốn nói cái chi, nên làm thinh không hở môi, hỏi đi hỏi lại như thường khi. Đức Thế Tôn liền dạy Ananda lui ra ngoài để Ngài nghỉ. Ông Ananda vâng lời, ra ngồi dưới một cội cây gần đó. Ananda vừa ra khỏi thì Ma Vương vào chầu Đức Phật, đảnh lễ xong rồi Ma Vương ngồi lại gần Đức Phật và nhắc lại câu chuyện xưa rằng: trước kia, khi Đức Thế Tôn vừa đắc quả vô thượng chánh đẳng chánh giác dưới cội cây Ajalania, tôi có đến thỉnh Ngài nhập Niết Bàn để an nghỉ nơi vô sanh bất diệt. Ngài có phán rằng: chúng sanh còn mê muội, Như Lai cần phải đem giáo pháp của Như Lai ra giảng giải để diệt trừ các mầm mê tín dị đoan, đem sự lợi ích cho nhân loại và chư thiên. Bao giờ chưa có hàng tứ chúng Như Lai chưa vội nhập Niết Bàn đâu. Bạch Đức Thế Tôn,
hiện giờ hàng tín đồ và pháp cao thượng đã đầy đủ theo ý của Đức Thế Tôn rồi. Vậy cầu xin Đức Thế Tôn hãy nhập Niết Bàn đi. Lúc này là lúc đáng cho Đức Thế Tôn nhập diệt lắm vậy. Cầu xin Đức Thế Tôn nhậm lời, Đức Phật mới đáp lại rằng, hỡi ma vương này, ngươi nên có sự tri túc. Ngày nhập Niết Bàn của Như Lai chẳng còn bao lâu nữa đâu. Kể từ nay đến 3 tháng nữa Như Lai sẽ nhập Niết Bàn. Đức Thế Tôn vừa dứt lời, thì quả địa cầu phát rung chuyển, lại có những tiếng sấm nổ vang trời. Giữa không trung, Đức Ananda lấy làm lạ, vào bạch hỏi Phật cho biết nguyên nhân của mấy điềm lạ ấy.